Điệp xin kính chào tất cả các cô chú và các anh chị. Video clip này Điệp xin chia sẻ với mọi người về chủ đề khi người bảo lãnh mất thì hồ sơ bảo lãnh có được tiếp tục hay không? Khi nào hồ sơ sẽ được cứu xét? Xin mời mọi người cùng theo dõi video clip này nha. Với câu hỏi khi người bảo lãnh mất, hồ sơ bảo lãnh có được tiếp tục hay không? Đây là một câu hỏi rất nhiều người thắc mắc. Thì khi người bảo lãnh chết, thì hồ sơ bảo lãnh sẽ chết theo người đứng bảo lãnh. Theo luật di trú từ năm 1952, đơn bảo lãnh sẽ tự động bị hủy bỏ tính từ ngày người bảo lãnh chết hoặc người được bảo lãnh chết. Nhưng trong trường hợp người bảo lãnh chết, hồ sơ bảo lãnh sẽ không bị hủy nếu Sở Di trú USCIS quyết định sự hủy bỏ này không thích đáng về vấn đề nhân đạo. Điều này có nghĩa là khi đơn bảo lãnh được Sở Di trú USCIS cho rằng sự hủy bỏ này không thích đáng về nhân đạo, thì đơn bảo lãnh sẽ được phục hồi. Lợi ích của sự phục hồi này là đơn bảo lãnh vẫn được tiếp tục, và ngày ưu tiên tức là ngày Priority Date vẫn được giữ như cũ. Có nghĩa là Sở Di trú USCIS họ vẫn cho thêm một cơ hội. Nếu như hồ sơ bảo lãnh mà người bảo lãnh đã mất thì họ sẽ xét thêm một yếu tố về nhân đạo. Liên quan đến việc cứu xét hồ sơ thì chúng ta cùng tìm hiểu về đạo luật bảo lãnh gia đình năm 2002. Điều luật này đã có từ năm 1952, nhưng đến năm 1996, đạo luật di trú đã lập ra điều luật 213A, yêu cầu người bảo lãnh phải làm mẫu đơn bảo trợ tài chánh cho người được bảo lãnh. Vì vậy, những hồ sơ trong trường hợp này gặp phải trở ngại của mẫu đơn bảo lãnh tài chánh. Trong điều luật 213A, không đề cập đến trường hợp người bảo lãnh chết trước khi người được bảo lãnh nhập cảnh. Do đó, sự phục hồi của đơn bảo lãnh không có giá trị trên thực tế. Dù Sở Di trú USCIS có phục hồi đơn bảo lãnh, lãnh sự quán vẫn từ chối chiếu kháng, hoặc Sở Di trú USCIS từ chối hồ sơ thay đổi tình trạng di trú sang thường trú nhân. Vì không có đơn bảo trợ tài chánh do người bảo lãnh đứng ra chịu trách nhiệm như đã định trong điều luật 213A, chính phủ Mỹ cho rằng đương đơn là gánh nặng cho xã hội Mỹ khi người đứng tên bảo lãnh đã qua đời. Vì sự thiếu sót này, vào ngày 13 tháng 3 năm 2002, Tổng thống Mỹ Bush đã ký ban hành đạo luật bảo lãnh gia đình năm 2002. Đạo luật này cho phép một người khác bảo trợ tài chánh thay cho người bảo lãnh vì lý do người đứng bảo lãnh đã qua đời. Và người đứng ra làm bảo trợ tài chánh phải có liên hệ với người được bảo lãnh, đó là vợ hoặc chồng, cha hoặc mẹ ruột, cha hoặc mẹ của người phối ngẫu, anh chị em ruột, con trên 18 tuổi, con dâu, con rể, anh chị em của người phối ngẫu, ông bà nội ngoại, cháu nội ngoại, hoặc là người giám hộ được chấp nhận bởi pháp luật. Trong trường hợp đơn bảo lãnh I-130 đã được chấp thuận mà người bảo lãnh không may chết trước khi người được bảo lãnh nhập cảnh, thì cách giải quyết đó là phải báo ngay với Service Center, trung tâm di trú của Sở Di trú USCIS. Sau khi nhận được thông tin này, thì Sở Di trú USCIS sẽ gửi một lá thơ cho người được bảo lãnh và báo rằng đơn bảo lãnh đã tự động bị hủy bỏ. Ngay lúc đó, người được bảo lãnh có thể làm đơn yêu cầu đơn bảo lãnh được phục hồi vì tính cách nhân đạo. Đơn yêu cầu đó nên nhấn mạnh vào sự khó nhọc, sự khổ cực nếu người được bảo lãnh không được di dân sang Mỹ. Quan trọng nhất là đơn yêu cầu phải được kèm theo mẫu đơn bảo trợ tài chánh, được ký bởi một người trong những người hội đủ điều kiện tài chánh, có liên hệ với gia đình như đã nói ở trên. Và trường hợp đơn cứu xét nào thường sẽ được ưu tiên? Thường đơn yêu cầu sự phục hồi được nhiều thiện cảm đối với Sở Di trú USCIS nếu đương đơn là vợ hoặc là con nhỏ của người bảo lãnh đã chết và đang sống tại Mỹ. Còn những trường hợp đương đơn ở ngoài Mỹ vẫn có thể yêu cầu hồ sơ được phục hồi vì lý do nhân đạo nếu đương đơn bị bỏ rơi tại Việt Nam trong khi cả gia đình đều đã sống ở Mỹ. Nếu có làm đơn cứu xét nhưng bị Sở Di trú USCIS từ chối không chịu phục hồi đơn bảo lãnh, thì đương đơn đó có thể đưa sự kiện ra tòa liên bang Mỹ, yêu cầu tòa liên bang xét lại sự quyết định của Sở Di trú. Và chúng ta nên hiểu rằng, dù là có luật cho phép thay thế người bảo trợ tài chánh, không có nghĩa là đơn xin phục hồi sẽ được chấp thuận. Đơn xin phục hồi chỉ được chấp thuận nếu đơn của chúng ta hội đủ điều kiện và đáng được phục hồi vì lý do nhân đạo. Có nghĩa là không phải nộp đơn xin phục hồi nào thì cũng sẽ được Sở Di trú họ cứu xét. Về vấn đề này thì chúng ta có lưu ý
Đó là việc cứu xét được áp dụng vào những trường hợp người bảo lãnh chết trước khi người được bảo lãnh nhập cảnh. Còn trường hợp người được bảo lãnh qua đời, thì hiện nay trong Bộ luật di trú không có điều luật nào được miễn sự hủy bỏ đơn bảo lãnh nếu người được bảo lãnh mất. Nghĩa là nếu người được bảo lãnh mất thì vợ hoặc chồng và những người con độc thân dưới 21 tuổi của người được bảo lãnh, tức là những người đi ăn theo, sẽ không được tiếp tục di dân sang Mỹ dưới đơn bảo lãnh đó. Nghĩa là việc cứu xét này chỉ được áp dụng cho trường hợp là người bảo lãnh mất. Người bảo lãnh là người đứng đương đơn ở bên Mỹ, bảo lãnh cho người ở phía bên Việt Nam qua. Còn về trường hợp nếu như người ở bên Việt Nam, người được bảo lãnh mà mất, thì hồ sơ đó sẽ xem như là bị hủy bỏ hoàn toàn. Nên một vài thông tin chia sẻ với mọi người về chủ đề người bảo lãnh mất thì hồ sơ có được bảo lãnh tiếp tục hay không. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem qua video clip này. Mọi người bấm like, subscribe để đăng ký và cũng như để ủng hộ kênh của Điệp. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào ạ.